Khiếp, hai bố con này vào tận trong này xây được nhà rồi. Tháo ơi, đi ra đây đi, về đây. Cháu sợ mẹ cháu lắm ông ạ. Cuộc sống của bố con tôi bây giờ cũng dần ổn định rồi. Tôi đừng có đến đây quấy rầy bố con tôi nữa. Tôi tưởng anh đi lính về thế nào, cũng chỉ xây được căn nhà rột nát sâu trong rừng thế này thôi à? Anh vẫn thế nhỉ? Vẫn nghèo và vẫn không biết điều như này nào. Tôi không muốn nói chuyện với cô nữa. Tôi cũng chẳng thèm chất một người nghèo như anh làm gì. Chỉ có anh Hải giàu có mới có thể chăm sóc được cho tôi thôi. Bố đang nấu món gì đấy? Con dậy rồi à? Ừ. Bố đang rang cơm con ạ. Bố rang cơm thì mình ăn sáng. Con dậy thì con đi ra ngoài ngồi với ông đi. Bố rang cơm xong mình ăn nhé. Dạ. Ông dậy sớm thế? Đây. Tối qua ông có ngủ ngon không? Vâng. Tối qua cháu cũng ngủ ngon. Cơm chín rồi bố. Cơm này. Rồi. Thả cơm. Sáng nay mình ăn cơm rang thôi bố. Vâng. Đôi răng cơn năm thế ông nhỉ? Rồi. Sáng nay mình ăn sáng xong con sẽ đi lấy cái gỗ thừa hôm nọ làm nhà này về làm cái giường bố. Vậy. Làm giường để được ngủ. Vậy. Với lại làm con sẽ làm nốt cái cửa này. Vậy. Bố ăn no chưa? Rồi. Ở trong vẫn còn cơm. Rồi. Rồi. Con ăn no chưa? Em đưa bố mang đi rửa. Đưa con mang đi cất này. Chiều dài này chắc là 2 mét bố ạ. Đây. Vâng. Chiều rộng. Rộng 1m6. Rồi, 1m6 chắc đủ rồi bố. Đủ rồi. $50 cao. Dài 2 mét, cao 50. Rộng 16. Chắc đủ, chắc được rồi bố. Này. Những cái này vẫn tận dụng được bố. Mình sẽ tận dụng cái gỗ này để làm cái gì.
Vâng. Cái nào dùng được thì mình lấy. Bố đi vào nhà lấy hộ con cưa nhé. Vâng. 50 đây đúng không ạ? Bố đánh dấu hộ con. Được. Đây nha. Giữ hộ con nhé. Vâng. Đúng rồi.
thẳng chưa bố? Thẳng. Bố với ông làm gì đấy? Bố làm cái giường để ngủ con ạ. Làm giường để ngủ, không phải ngủ dưới nền nữa. Con lấy hộ bố cái đinh. Bố làm xong chưa? Chưa con ạ. Một lúc nữa. Bố cho con đi chơi với bạn Kiều nhé. Chơi với bạn Kiều á? Dạ. Thế con đi đi. Đi chơi một lúc về nhé. Vâng. Con đi không được đi tắm suối đâu nhá. Vâng. Được đấy. Bố dễ hộ con cái này. Được rồi bố. Này tí lấy ván để đóng từ đây sang đây nữa được. Rồi. Đầu bố. Không bố. Được đấy bố. Được đấy bố. Được. Bố làm thử xem nào.
Ghê con ạ. Vâng. Nằm thích không bố? Thế thôi. Vâng, bây giờ mình sẽ không phải nằm dưới đất nữa. Mình có giường. Này chắc đủ 3 người nằm thoải mái. Bộ đấy. Vâng. Bây giờ làm xong cái giường rồi chắc con phải làm nốt cái cửa đã bố. Vâng. Vâng. Con phải lấy thước đo xong làm nốt cái cửa. Vâng. Một mét 77. Tí nữa lên nhà tớ ăn cơm nhà bạn Thảo rồi. Thế thì sang nhà tớ ăn cơm đi, tớ đói bụng rồi. Đầu bằng nhau chứ. Gần chút. Được.
thôi bố đi nghỉ đi, để con làm cho. Vâng, cái này con một mình làm. Bố lấy cho chị con bố.
tới bố. Được. Giờ con làm nốt kiến. Bố đi cho con ghế. Bố cầm hỗ trợ con cầm bố. Bà bố. Các con bằng tôi là thao rồi. Rồi bố ạ. Ừ. Con lăng đẹp quá. Vâng. Xong 2 cửa to thì bây giờ con sẽ làm 2 cửa bé. Vâng. 4 cái cửa sổ. Vâng. Làm nốt 4 cửa sổ nha. Mày làm chết. Vâng.
Bố con lấy 2 viên nào. Đi chơi về rồi à? Con về rồi à? Ông làm gì đấy? Bố làm cửa sổ con ạ. Làm cửa đấy, cửa sổ để gió nó không vào nhà. Rồi bố. Để mở. Xong chưa bố? Xong rồi con ạ. Hôm nay con đi chơi có vui không? Có ạ. Hả? Bố vừa làm được cái giường ở trong nhà đấy. Con vào xem có thích không? Vâng. Đấy, con xem con có thích không? Wow, giường này đẹp lắm. Con thích lắm. Bố ạ. Ừ. Con nằm ngủ nhé. Rồi con nằm đi, mình thử xem. Thích không? Thích. Bây giờ có giường rồi, không phải nằm dưới đất nữa rồi. Thích không? Nằm thích lắm bố ạ. Ừ. Bây giờ có giường rồi, không phải nằm dưới đất nữa rồi nha. Ừ. Nằm thích không? Cháu là thích không? Có ạ. Ông ra đây ngủ đi. Cháu cứ ngủ. Còn đây nhá, để bố đi làm nốt cái cửa sổ đấy. Bố ở đây nghỉ ngơi với Thảo nhá, để con đi làm nốt cái cửa sổ đấy. Và bây giờ bố làm được giường rồi, không phải nằm dưới đất nữa ông nhỉ? Vậy, có đây là không phải là dưới đấy là không phải đá rồi. Vâng. Anh ơi, hôm nay không làm gì thì anh cho em đi thăm Thảo được không? Đi thăm làm gì? Lâu rồi em không được gặp Thảo, em cũng thấy nhớ rồi. Hôm nay không làm gì thì anh cho em đi thăm được không? Đi thì đi nhanh lên, còn về làm việc nha. Tôi không có thời gian đâu đấy. Vâng, em sẽ lên sớm.
Khiếp, hai bố con này vào tận trong này xây được nhà rồi à? Thảo ơi! Thảo! Thảo ơi! Đi ra đây đi, về với mẹ! Cô đến đây làm gì? Bây mẹ con đến rồi. Cháu sợ mẹ cháu lắm ông ạ. Con sẽ rồi. Cô đến đây làm gì? Thảo ơi! Đi ra đây với mẹ! Mẹ có quà cho con này. Cô đến đây làm gì? Không có cô thì bố con tôi vẫn sống tốt. Cô đi về đi. Tôi nhớ Thảo nên tôi đến thăm Thảo. Còn anh đã nghèo rồi lại còn không biết điều nữa. Cháu sợ lắm. Cháu sợ mẹ đưa cháu về lắm ông ạ. Con sẽ rồi. Thảo! Đi ra đây với mẹ! Thảo ơi! Ra đây mẹ cho quà này. Thôi, ở đây không tiện nói chuyện thì cô đi ra kia với tôi đi. Cô đi ra bên kia Thảo nói ơi! chuyện. Ra đây mẹ cho quà. Thôi, bố con tôi không cần quà của cô đâu. Đi, ra bên kia nói chuyện đi. Chỗ này không tiện. Đi ra bên này. Ông ơi, bố mẹ cháu lại cãi nhau rồi. Con sẽ rồi. Chúng ta nói chuyện ở đây đi. Cuộc sống của bố con tôi bây giờ cũng dần ổn định rồi. Cô đừng có đến đây quấy rầy bố con tôi nữa. Khiếp! Tôi tưởng anh đi lính về thế nào. Cũng chỉ xây được căn nhà dột nát sâu trong rừng thế này thôi à? Cho dù là ngôi nhà to hay là ngôi nhà bé thì đấy cũng là công sức của hai bố con tôi. Cô lấy tư cách gì mà chê bai? Cô đã đi theo người khác rồi thì cô đừng có đến đây quấy rầy bố con tôi nữa. Anh vẫn thế nhỉ? Vẫn nghèo và vẫn không biết điều như ngày nào. Cô đã đi theo người khác rồi thì cô lấy tư cách gì mà nói tôi? Bây giờ tôi có cuộc sống riêng của tôi rồi. Cô đừng có đến đây để quấy rầy bố con tôi nữa. Cuộc sống của tôi thích làm thế nào thì làm. Cô về đi. Anh đúng là đồ không biết điều. Phải như tôi đây này, bây giờ lấy được chồng giàu nhất làng, không thiếu thốn cái gì. Thôi, cô về đi. Tôi không muốn nói chuyện với cô nữa. Tôi cũng chẳng thèm chất một người nghèo như anh làm gì. Tôi đến đây vì Thảo. Tôi thấy nhớ nó, tôi chỉ đến thăm nó thôi. Ngày trước Thảo sống với cô đã không chăm sóc tốt cho nó thì bây giờ cô đừng có đến đây quấy rầy nó nữa. Nó sống với tôi, hai bố con tôi tuy nghèo nhưng sống tình cảm, hạnh phúc. Thôi, cô đi về đi. Tôi không còn gì để nói với cô nữa. Cô đi về đi. Khiếp, tưởng tôi muốn nói chuyện với anh lắm. Chỉ có anh Hải giàu có mới có thể chăm sóc được cho tôi thôi. Bố mẹ về giường. Ừ, mấy con về rồi con ạ. Bố ở đây bố sẽ không để cho mấy con đưa con đi nữa. Ở đây với bố nhé.
Lên cơm đi, bố ơi, má ơi. Lên bún. Ngồi đi. Hôm nay mình ăn bún thôi. Vâng. Ăn bún. Ngày mai chắc con phải đóng một cái bàn để đây để mình được ăn cơm bố ạ. Vâng. Bố ơi, bún ngon lắm. Ừ. Ăn nhiều vào nhá con. Dạ. Ngày mai chắc con phải đi mua dây nước về để dẫn nước về đây bố ạ. Vâng. Với chắc con làm một cái bàn đây để mình được ngồi ăn cơm. Chỗ ngoài này thì chắc sẽ làm một cái vườn rau. Trồng rau để nước dưới suối này thì con thấy cũng ăn được nhưng mà không sạch cho lắm. Mai con phải đi mua dây nước để dẫn nước từ trên đầu nguồn xuống thì nó mới sạch. Vâng. Ăn nó mới đảm bảo.